Ờ. Đấy họ nằm cúng ở trong đấy, họ vào đấy họ ăn uống ở trong ao đấy. Các bạn thân mến, như video vừa rồi, Lam Lào đã giới thiệu công việc và thông tin về giá cả ở khu vực tỉnh Phong Sa Lì. Hôm nay, Lam Lào tiếp tục đưa thông tin với các bạn đến tỉnh U Đôm Say. Và các bạn hãy chia sẻ cho những người đang tìm công việc ở Lào, cũng là một việc làm phúc cho họ. Các bạn hãy đăng ký kênh để xem video tiếp theo. Bây giờ mời các bạn vào xem video. Tỉnh U Đôm Say này là có diện tích là 15.370 km², nhưng mà dân số thì chỉ có 300.000 người thôi, cho nên là cái đất rộng, người thưa, nên về làm về những cái lĩnh vực về phát triển kinh tế, về lĩnh vực nông nghiệp rất là tốt. Hai bạn này là người Việt, nhà ở Sơn La, sang bên này là mua tóc rối. Bạn ấy kể là buôn tóc rối là cũng kiếm được, và mua 2 ngày rồi là cũng mua được 10 kg rồi. Khu vực này là các bạn ở bên Điện Biên sang là cũng kinh doanh ở khu này. Những cái giá quán để thuê ở bên này thì nó dao động từ 2 đến 3,5 triệu một ô để kinh doanh. Người Việt Nam ở bên này kinh doanh thì rất là đông, và trong đó là có những người Việt Nam, Trung Quốc ở sang bên này nữa. Bởi vì tỉnh U Đôm Say đấy là có một cái đường biên giới giáp Trung Quốc và giáp với tỉnh Vân Nam ấy, là 15 km. Đây có một cái trường học này cũng rất là xuống cấp rồi, mà như bản ở đây là họ bây giờ cũng rất là muốn xây dựng lại, nên là bạn nào mà có nghề xây dựng ấy thì sang bên này là liên hệ và tự tìm dự án và thuyết trình và để xin vốn đấy thôi. Như một số ngành nghề như về làm máy xúc để đi san đất đường và làm ruộng với làm ao cho dân bản ở bên này ấy, thì hầu như là không hết việc, làm quanh năm. Tôi thấy một số bạn nên là cũng sang bên khu tỉnh U Đôm Say này, cái vùng khu trồng gỗ nhiều ấy, là họ mua những cái quả đồi gỗ tách, xong họ tự khai thác và họ lấy chế biến ra những cái gỗ vuông ấy, họ xuất cho các xe của đi sang Trung Quốc. Ở Lào là 66,20% là dân là đi theo đạo Phật, cho nên là những cái ngôi chùa về Phật giáo rất là nhiều. Hầu như mỗi bản có một ngôi chùa. Vậy cho nên là cái nghề ba toa ở bên quốc gia Lào này là kiếm ăn cũng rất là tốt. Những người theo đạo Phật thì họ sẽ không làm về cái nghề đấy, mà chỉ những người đi theo những cái đạo khác ấy, thì họ làm. Và cái nguồn đi mua trâu, bò, lợn để về mổ đấy thì ở trong bản rất là dễ mua. Đây là họ nuôi rất là nhiều. Ở bên này là tôi để ý rất là nhiều, từ thành phố đến các trung tâm ở huyện hoặc là trung tâm ở các bản, là có mấy quán ăn về cái món như lòng lợn tiết canh. Họ rất là thích ăn, nhưng mà bên này đấy không có quán. Bạn nào mà có những cái tay nghề để sang mở những cái quán đấy ở bên quốc gia Lào này để phục vụ kiếm tiền là cũng rất là tốt đấy. Với lại cái thứ hai là khu vực bên U Đôm Say này về cái nghề sửa chữa điện thoại. Tôi tìm mãi cũng không thấy quán nào, mà có vừa rồi tìm thấy một quán nhưng mà họ cũng chỉ là gọi là bán mới đổi cũ thôi. Khu vực này là những cái khu vực gỗ trồng của người dân ở đây, cũng đến cái tuổi khai thác rồi. Đó, bạn nào có nhu cầu thì sang bên này là mua bán, có mang giấy phép được sang bên này kinh doanh là mua bán ở đây. Là cơ chế ở đây cũng rất là dễ rồi. Tôi nhìn thấy những cái khu vực họ đánh đống gỗ, những cái ngọn của cái cây tách ấy, họ bỏ đi mình cũng tận dụng được rất là nhiều. Khu vực này thì họ lại trồng cao su.
thu nhập của dân đây là rất là ổn định. Đấy, khu vực này họ đã khai thác về đây này. Đây là mấy bạn ở bên Điện Biên sang bên này là mở doanh nghiệp ra khai thác. Cái vùng ở bên này là bò thì họ nuôi rất ít, đấy họ toàn thấy nuôi trâu thôi. Họ kinh doanh xe cũ này đấy, họ nhập từ Thái Lan sang. Cái giá xe cũ bên này nó rẻ lắm. Cái dãy này là toàn kinh doanh xe. Còn khu vực này là xe tải và họ này toàn nhập xe của bên Trung Quốc về. Đấy, về những cái đồ ăn ở bên quốc gia Lào này thì họ thiên về đồ nướng là nhiều. Món chim nướng, gà nướng, trứng họ cũng nướng ấy. Đó, lòng lợn cũng nướng. Về làm kinh tế ở mặt vỉa hè này thì ở bên quốc gia Lào này là họ cho phép được kinh doanh. Về cái mật độ xe là nó cũng thưa, nên là cũng không sợ ách tắc gì cả. Hai bạn này là làm cái đồ thức ăn chín nên là người ở Thanh Hóa sang. Bên này là về những cái vật liệu xây dựng, vật liệu về làm đường ấy, là cũng chưa có nơi nào để mở ra để sản xuất và khai thác, cho nên là đường đất đi lại ở khu vực trong bản là vẫn còn khó khăn khi mà mưa xuống. Bên khu vực này thì về thợ xây thì thiếu nghiêm trọng. Anh em nào mà có những cái tay nghề xây tốt ấy, sang dẫn người sang bên này làm là nhiều việc lắm. Đó, cái ngôi nhà xây này là của cái bác trưởng bản cũ, nhưng bác này thì bác này mượn thợ từ Thanh Hóa sang làm. Đây, toàn thợ Thanh Hóa làm ở đây hết đấy. Cái cát xây và cát chát nhà này ở bên khu vực U Đom Say này và các huyện lân cận của tỉnh U Đom Say rất là đắt. Họ mua toàn cái tiền cước vận chuyển là xa lắm, cho nên là những cái khu vực mà khai thác được cát đá sỏi đấy thì lại không có đường xuống, mà về những cái máy móc để hút cát như ở bên Việt thì lại không có, cho nên là cứ phải phụ thuộc vào đường đi xuống bãi được thì mới lại xe xuống được thì mới lại lấy được. Giá một số thực phẩm ở bên U Đom Say này thì có cao hơn ở bên Phong Sa Lì khoảng độ 20 đến 30 nghìn một kg. Như thịt trâu ở bên này là họ cũng bán 160 nghìn một kg. Và thịt bò đấy thì cũng bán tới 145 nghìn. Các bạn xem video này mà cũng có nhu cầu để tìm một công việc như xây, hàn xì và thợ mộc, với lại mở những cái quán ăn bình dân và sửa chữa điện thoại ở bên khu vực U Đom Say này ấy, thì hãy chọn đến một công việc cho thích hợp với việc của mình. Và công việc đấy là bên này là rất là làm tốt và nhiều việc. Và video này tôi cũng xin tạm dừng tại đây và sẽ gặp lại các bạn ở video của tỉnh tiếp theo. Xin chào tạm biệt, bye bye.